Tập 10. Chương 19. Nơi nào có dấu ấn, nơi đó có chủ sở hữu. Tôi, Oeo Watinwanik, chấp nhận nàng, Catherine Blue Delena, làm vợ của tôi. Tôi nguyện hứa rằng, dù hạnh phúc hay khổ đau, dù bệnh tật hay khỏe mạnh, tôi vẫn sẽ luôn chung thủy với nàng, yêu thương và tôn trọng nàng cho đến hết cuộc đời. Trong một nhà nguyện nhỏ tại một ngôi làng xa xôi, Oeo đối diện với vị linh mục, trịnh trọng đọc lời tuyên thệ. Ở đây, cô và nàng công chúa của mình đã quyết định tổ chức một buổi hôn lễ giản dị. Catherine đã đồng ý trở thành vợ của cô, đồng ý cùng cô đi hết quãng đường còn lại của cuộc đời. Ngày hôm nay, sẽ chỉ có một buổi lễ đơn sơ, chỉ có hai người cùng trao nhau lời thề nguyện dưới sự chứng giám của Đức Chúa, không có nghi thức xa hoa như lễ cưới của hoàng gia, cũng không có đông đảo quan khách đến tham dự, vì chúng tôi không công khai tin tức này với bất kỳ ai. Bởi điều quan trọng nhất không phải là sự chứng kiến của thiên hạ, mà là ký ức đẹp tôi sẽ cùng nàng lưu giữ mãi mãi trong ngày trọng đại này. Sau khi hoàn thành lời tuyên thệ, Oeo nhẹ nhàng lồng chiếc nhẫn cưới vào ngón áp út bàn tay trái của cô dâu, rồi cô cúi xuống, khẽ hôn lên bàn tay mịn màng ấy, như một biểu tượng của lòng trung thủy và tình yêu bất diệt. Tôi, Catherine Blue Delena, chấp nhận nàng, Oeo Watinwanik, làm vợ của tôi. Tôi nguyện hứa rằng, dù hạnh phúc hay khổ đau, dù bệnh tật hay khỏe mạnh, tôi vẫn sẽ luôn chung thủy với nàng, yêu thương và tôn trọng nàng cho đến hết cuộc đời. Catherine thốt ra từng lời với quyết tâm và hạnh phúc trong ánh mắt, sau đó nàng cẩn thận lồng chiếc nhẫn vào ngón tay áp út của Oeo, rồi cả hai chúng tôi trao nhau nụ cười rạng rỡ. Trong ngày đặc biệt này, chúng tôi đã chính thức trở thành bạn đời của nhau, bước vào một cuộc hôn nhân trọn vẹn. Lom yêu em, Blue, công chúa của Lom. Em cũng yêu Lom, hộ vệ của em. Đây là lời yêu thương mà họ dành cho nhau khi nghi thức hôn lễ khép lại, một sự khẳng định rằng từ giờ phút này, chúng tôi đã hoàn toàn thuộc về nhau. Cả hai chúng tôi cũng dự định sẽ hoàn tất các thủ tục đăng ký kết hôn hợp pháp để tuân thủ luật pháp của Medellin, nơi cho phép hôn nhân đồng giới. Oeo nắm chặt tay người mà giờ đây cô có thể tự hào gọi là vợ của mình, không một chút do dự nào. Cô dẫn Catherine ra khỏi nhà nguyện, hướng về một chương mới của cuộc đời. Trước mắt, chúng tôi sẽ đến văn phòng chính quyền để hoàn tất thủ tục pháp lý, sau đó trở về nhà tổ chức một bữa tiệc nhỏ. Một khởi đầu giản dị cho cuộc sống hôn nhân như một cặp vợ vợ mới cưới. Chị, Khun Oeo. Carol. Catherine ngạc nhiên khi nghe thấy giọng nói quen thuộc, nàng không ngờ mình sẽ gặp Carol ngay tại nhà nguyện này. Vài ngày trước, nàng có báo tin cho Carol về quyết định của mình, rằng nàng sẽ kết hôn với người con gái mình yêu và cùng người ấy xây dựng một cuộc sống bình yên. Trong bức thư hồi âm, Carol đã chúc mừng nàng và bày tỏ mong muốn chị gái của mình có được hạnh phúc trọn vẹn. Em làm sao có thể bỏ lỡ khoảnh khắc quan trọng nhất trong đời chị được kia chứ? Cảm ơn em, Carol. Kính chào hoàng tử Carol. Oeo cúi đầu chào hoàng tử Carol khi cậu đến nhà thờ. Hoàng tử Carol mỉm cười hiền lành, vừa buông Catherine khỏi vòng tay như thể tình thân sâu sắc đan xen với những nỗi niềm ly biệt giữa họ. Từ nay trở đi, hãy chăm sóc chị ấy giúp ta nhé, Khun Oeo. Hoàng tử Carol hãy yên tâm, tôi thề sẽ bảo vệ và chăm sóc Blue hơn bất cứ điều gì, bởi vì tôi yêu em ấy hơn chính cả mạng sống của mình. Em không thích câu trả lời đó. Oeo lập tức ngây người. Ta biết Khun Oeo yêu chị ta nhiều đến nhường nào, nhưng ta mong người cũng hãy biết quý trọng bản thân, vì chị ấy yêu người rất nhiều, nên người cũng hãy yêu chị ấy như yêu chính sinh mạng của mình. Vâng, từ nay về sau, tôi sẽ yêu Blue như yêu chính sinh mệnh của mình. Catherine mỉm cười, hướng ánh mắt trìu mến về phía Oeo, rồi quay sang Carol với ánh nhìn cảm kích. Nàng biết ơn em trai mình, người đã giúp Oeo hiểu ra bản thân cô cũng đáng được trân trọng, không chỉ là người hy sinh tất cả vì tình yêu. Bởi lời Carol nói hoàn toàn đúng, Catherine yêu Oeo sâu đậm, yêu đến mức muốn cùng cô đi đến cuối con đường, đến tận giây phút cuối cùng của cuộc đời. Chị, trước khi chị và Khun Oeo khởi hành đến Thái Lan vài ngày tới, em có một món quà quan trọng muốn trao tặng cho chị. Là gì vậy, Carol? Chị hãy mở ra đi. Catherine nhận lấy túi đồ từ tay Carol, mở và lấy ra một quyển sổ tiết kiệm. Trên đó ghi rõ tên nàng cùng một khoản tiền đáng kể tính bằng đơn vị tiền tệ của Medellin, số tiền đủ để nàng khởi nghiệp hoặc bắt đầu một cuộc sống mới. Số tiền này là sao? Đây là quà cưới từ Phụ Hoàng, người muốn chị có một khởi đầu thuận lợi, không gặp quá nhiều khó khăn. Phụ Hoàng không còn giận chị nữa sao? Vẫn còn, chị, nhưng từ khi chị rời khỏi Hoàng cung, cơn giận ấy đã nguôi ngoai phần nào rồi. Chính em đã thông báo với Phụ Hoàng về quyết định kết hôn của chị. Người không nói gì cả, nhưng sáng nay trước khi em rời cung để đi đến đây, người đã truyền huân tước Antoine trao cho em món quà này gửi đến chị. Hãy giúp chị gửi lời cảm ơn đến Phụ Hoàng nhé. Khi chị rời khỏi Medellin, em hãy thay chị chăm sóc người. Chị, bảo trọng, em sẽ chờ ngày Phụ Hoàng mở lòng và cho phép chị trở về. Oeo lặng lẽ quan sát tình cảm sâu sắc giữa hai chị em, trong lòng không khỏi dâng lên niềm xúc động khó tả. Catherine thật may mắn khi có một người em trai như Carol, người luôn ủng hộ và giúp họ vượt qua mọi rào cản để đến bên nhau. Cũng như giống bản thân cô vậy, những nguy hiểm, khó khăn mà cô trải qua trong quá khứ đều có gia đình đồng hành và dành cho cô sự hỗ trợ không ngừng. Nếu không có gia đình luôn ở bên cạnh, Oeo và Catherine có lẽ đã không có cơ hội yêu và kết hôn với nhau rồi. Khun Oeo, vâng, thưa điện hạ. Chị gái ta yêu người rất nhiều, nay ta cũng đã giao chị ấy cho người rồi.
Nếu một ngày nào đó người làm tổn thương chị ta, thì đích thân ta sẽ ra tay xử lý người theo đúng khung hình phạt cao nhất của Madeline. Lời tuyên bố của Carol khiến Wayo thoáng sững sờ. Dù giọng điệu của hoàng tử dường như chỉ là nửa đùa nửa thật, nhưng ánh mắt đó, cô có thể cảm nhận được sự nghiêm túc tuyệt đối. Mãi cho đến khi đoàn xe hoàng gia rời khỏi nhà thờ, Wayo mới quay sang nhìn công chúa của mình, cẩn trọng hỏi, hình phạt cao nhất và cô vừa nghe là gì? Blue, trước đây em từng nói với Lom hình phạt cao nhất của Madeline là gì ấy nhỉ? Là án tử hình. Vậy tức là, nếu Lom làm em buồn, hoàng tử Carol sẽ xử tử Lom luôn hả? Em ấy rất thương em. Nhưng đó không thể sánh bằng tình yêu Lom dành cho em mà, Lom chắc chắn đó. Nhưng, em cũng không cần phải đợi đến khi Carol ra tay, nếu Lom dám làm em buồn, chính tay em sẽ xử lý Lom đấy. Catherine nghiêm giọng nói, mặc dù không giống như Carol đùa giỡn, nhưng nàng hiểu tính cách của em trai mình và biết rằng đó không phải chỉ là lời đe dọa. Tuy nhiên, khi nói về vấn đề gia đình và bạn đời, nàng tin bản thân có khả năng xử lý tốt. Lúc tuyên thệ, Lom quên nói một câu dù đã chuẩn bị sẵn rồi. Lom quên nói gì vậy? Em thấy Lom hình như đã nói hết rồi mà. Từ giờ trở đi, Lom sẽ nghe theo mọi lời vợ nói, tuân theo và yêu thương vợ suốt cuộc đời, đặt vợ ở vị trí cao nhất trong trái tim. Đây là Lom tự nói đấy nhé, em sẽ chờ xem liệu Lom có làm được hay không nha. Đây là cuộc trò chuyện của chúng tôi, đầy tiếng cười. Trên hành trình mới mà chúng tôi cùng nhau bắt đầu, là một hành trình chưa từng được khám phá, như thể cuộc đời chúng tôi đi trên hai quỹ đạo khác nhau, cho đến khi định mệnh cho chúng tôi gặp và giao nhau. Hành trình tình yêu của Lom và Blue chính thức bắt đầu. Lom, chờ đã, đừng có giỡn nữa mà. Em vẫn chưa chuẩn bị xong à? Không phải vậy, sáng nay em ra ngoài cả ngày, cả người cứ dính dính, cảm thấy không thoải mái. Đâu, chỗ nào dính đâu, thân thể em mềm mại lắm, còn thơm như vậy mà. Lúc này, Wayo đã rơi vào trạng thái yêu đương say đắm, không ai có thể ngăn cản ham muốn của cô đối với người yêu của mình. Mới từ bữa tối kỷ niệm đám cưới trở về, vừa vào đến nhà, cánh cửa vừa đóng lại, Catherine đã bị người yêu tinh quái ôm chặt lấy eo, không hề giấu giếm cảm xúc trong lòng. Ngay sau đó, chiếc mũi cao và đôi môi mềm mại của tôi nhẹ nhàng lướt qua cổ em, nũng nịu cầu xin em mềm lòng. Nhưng, đáng tiếc là, tôi phải kiên nhẫn một chút nữa để đêm đầu tiên của chúng tôi, đêm đầu tiên của một cặp vợ vợ, trở thành một kỷ niệm đẹp nhất. Sáng nay Lom đã nói sẽ nghe lời em, mới đó được bao lâu rồi. Nhưng Lom chỉ muốn nói cho em biết rằng Lom yêu em nhiều như thế nào thôi mà. Chờ tí đi, Lom có thể đợi em không? Lom luôn chờ em, dù phải chờ bao lâu, Lom cũng sẽ chờ. Cho em không quá 20 phút, Lom có thể chờ không? Wayo lập tức gật đầu, ngoan ngoãn nghe lời vợ, dù điều này là thử thách lớn đối với sự kiên nhẫn của cô, nhưng lòng cô đang tràn đầy mong đợi cho đêm tân hôn này. Nhưng, dù Catherine có yêu cầu gì, dù là việc khó khăn nhất, với tư cách là một hộ vệ trung thành, cô vẫn sẵn sàng hết mình. Vì vậy, cô buông lỏng vòng tay, không hề phàn nàn hay phản đối, để người yêu có được tự do. Vì cô đã nghe lời nàng ngay từ ngày đầu tiên sau khi kết hôn, thể hiện sự ngoan ngoãn tuyệt đối, nên đã nhận được phần thưởng từ Catherine bằng một nụ hôn nhẹ nhàng lên má. Sau đó, Catherine quay người đi xử lý công chuyện riêng của mình. Nữ hoàng của tôi luôn là như vậy, luôn rất tàn nhẫn, thích trễ nải, như thể đang cố ý trêu đùa tôi, đặc biệt là khi tôi đang sốt ruột, say đắm trong tình yêu, không thể tự mình kiềm chế. Vào đêm đầy yêu thương, không khí yên tĩnh lan tỏa trong không gian. Khi khoảnh khắc chúng tôi đợi chờ từ lâu cuối cùng cũng đến, chúng tôi sẽ bày tỏ tình yêu dành cho đối phương bằng nhiều cách hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, tình hình hiện tại không thuận lợi cho lắm, mỗi động tác của tôi dường như đều rất cứng ngắc và không tự nhiên. Tôi hơi quay mặt đi, giữ một khoảng cách nhỏ. Mới chỉ khi nãy thôi, chúng tôi đã trao cho nhau một nụ hôn sâu ngọt ngào và nồng cháy, kéo dài khá lâu. Nhưng ngay khi câu chuyện tình yêu của chúng tôi chuẩn bị tiếp tục, tôi chỉ nhìn chằm chằm em, ánh mắt đầy nghi hoặc. Điều khiến tôi không khỏi thắc mắc trong lòng rằng liệu có làm sai điều gì, hoặc có gì cản trở khoảnh khắc quan trọng này hay không. Ngay cả khi tôi cố gắng tháo chiếc cúc áo sơ mi trắng của em ra, tay tôi vẫn run rẩy. Mặc dù em đã hoàn toàn phối hợp, trao cho tôi toàn bộ sự tin tưởng và tự do, nhưng lúc này đây, sự vụng về và căng thẳng của tôi đang dần khiến sự tự tin của em sụp đổ. Lom không cần ép buộc bản thân như vậy đâu. Không phải thế, Blue, Lom chỉ là hơi căng thẳng thôi. Cảm giác lo lắng như một đứa gà mờ không biết gì về tình yêu và quan hệ thân mật. Mặc dù cô được gọi là cố vấn tình yêu, nhưng trên thực tế, cô lại khá bảo thủ, không bao giờ coi tình yêu là mối quan hệ thể xác đơn thuần. Nếu yêu ai mà không tiến tới hôn nhân, cô sẽ không làm gì quá giới hạn trong mối quan hệ chưa chắc chắn đó. Và trong quá khứ, cô chưa từng đi xa đến mức này. Blue là người đầu tiên và cũng là người cuối cùng trong trái tim cô. Tuy nhiên, vì người đó là công chúa mà cô yêu thương và trân quý vô cùng. Nên khi tiếp cận kho báu quý giá ấy, cô không thể không lo lắng và sợ hãi. Cô từng nói, sợ bản thân sẽ làm vấy bẩn người cao quý ấy, mặc dù Blue chưa bao giờ nghĩ vậy, nhưng cô vẫn không thể kìm nén những lo lắng trong lòng. Công chúa của cô thuần khiết đến mức cô không dám chiếm hữu. Lom chưa có kinh nghiệm sao? Blue, em đang hỏi gì vậy? Lom không phải từng nói có rất nhiều bạn gái sao? Đúng là vậy, dù Lom có yêu nhiều lần thật, nhưng chưa bao giờ đi xa đến mức này. Catherine không nói gì, chỉ híp mắt nghi hoặc. Đừng nhìn Lom như thế nữa,
thực ra Lom cũng rất nghiêm túc đó, Blue. Lom luôn bảo vệ bản thân rất cẩn thận, chỉ muốn dành chọn tấm thân này cho em thôi. Catherine nhìn Ueyo, cảm thấy cô hoàn toàn khác biệt so với hình ảnh bên ngoài. Và giờ đây, Ueyo còn ôm chặt lấy nàng, dường như muốn dùng ngôn ngữ cơ thể để chứng minh cam kết của mình. Mặc dù Ueyo đã từng yêu đương với nhiều người, nhưng Catherine chưa bao giờ vì vậy mà giảm bớt tình yêu dành cho cô. Cũng giống như Catherine luôn tin tưởng cô sẽ không để quá khứ của một người ảnh hưởng đến hiện tại của họ. Và lúc này, khi người nàng yêu nhất thổ lộ những lời này, nàng sẽ tin tưởng tuyệt đối. Tuy lúc ở bên người cũ, ôm và hôn thì vẫn có, nên Lom cảm thấy bản thân không đủ thuần khiết, không xứng với em. Lom, ngay bây giờ có một điều em muốn nói. Điều gì vậy? Em cảm thấy mình rất dễ ghen. Ueyo lập tức ngây người. Vậy nếu bây giờ em đánh dấu lên Lom, thì cũng đồng nghĩa Lom là của em nhỉ? Giống như vừa rồi, em nhẹ nhàng tiến đến, mang theo sự chiếm hữu mà để lại dấu vết trên môi tôi. Chỉ vì tôi vô tình nhắc đến những người yêu cũ chứ không phải cố ý muốn gây chuyện. Nhờ vậy mà tôi mới có cơ hội nhìn thấy em đáng yêu thế nào khi thừa nhận bản thân em rất dễ ghen. Mặc dù tôi đã sớm nhận ra điều này từ lúc chúng tôi trú ẩn trên hòn đảo rồi. Lom cũng rất muốn đánh dấu lên từng nơi, từng chỗ một trên người em đó. Sau khi bày tỏ tình cảm, Ueyo quyết tâm thực hiện đến cùng, không bao giờ từ bỏ giữa chừng. Giống như lúc này giữa họ không còn gì cần phải trao đổi bằng lời nói nữa, mà thay vào đó là cách thể hiện tình yêu bằng một cách trực tiếp hơn. Đôi tay từng run rẩy giờ đây đang nhẹ nhàng vuốt ve, như một nhà thám hiểm cẩn thận khám phá từng phần cơ thể mỏng manh, đôi môi cũng liên tục nhẹ nhàng hạ xuống, lượn lờ giữa sự say mê và đắm chìm. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, tất cả các rào cản đều được tháo gỡ, vứt bỏ bên lề con đường tình yêu, từng cái một. Dưới sự hợp tác và hỗ trợ của đối phương, họ đã thân mật đến mức tối đa, như thể trái tim của cả hai luôn cùng chung nhịp đập. Vào khoảnh khắc này, những danh hiệu và địa vị cao quý trước kia chỉ còn là những sản phẩm tưởng tượng của thế gian, và những giới hạn vốn có đã biến mất. Họ sẵn sàng bước qua và vượt qua mọi ranh giới, lạc lối trong cơn lốc cảm xúc cháy bỏng này. Ban đầu thì như một làn gió nhẹ nhàng vỗ về, làm tâm hồn thư thái và dễ chịu, rồi dần dần ấm lên, nóng bỏng đến mức họ gần như hòa làm một. Cho đến khi cơn say này đạt đến đỉnh điểm của cao trào, họ cuối cùng cũng đến bên bờ hạnh phúc, như một làn gió nhẹ nhàng lướt qua. Để họ chìm đắm trong sự thỏa mãn và ngọt ngào. Công chúa của tôi, Lom định làm gì? Catherine nhẹ nhàng hỏi, khuôn mặt vẫn áp vào đôi vai săn chắc đang ôm lấy nàng. Sau khi vượt qua ranh giới ấy, đối phương lại thốt ra những lời khiến nàng cảm thấy bối rối và càng thêm tò mò. Từ giờ Lom muốn trở thành ngai vàng của em. Catherine nhướng mày. Cô sẽ trở thành ngai vàng dịu dàng và chu đáo của công chúa, nơi nàng có thể yên bình ngồi trên đó. Chỉ cần nàng ra lệnh hay bày tỏ nhu cầu, hay sở thích, hoặc thậm chí nếu nàng muốn kiểm soát tình thế, cô vẫn sẽ sẵn sàng hợp tác hết mình. Cho đến khi đêm dài lặng lẽ trôi qua. Nghe nói Lom hôm nay sẽ về nhà, ba mẹ đang đợi ở nhà đấy. Lom, em có hơi lo lắng. Đừng lo, Blue, có Lom ở đây rồi, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Ueyo nắm chặt bàn tay mềm mại của vợ mình, để nàng yên tâm vì sẽ luôn có cô bên cạnh. Sau đó, cô dẫn Catherine đến nhà Watinwanik, vì cô đã báo với ba mẹ mình rằng cô đã trở về Thái Lan từ Medellin và có chuyện quan trọng cần nói với họ. Sau khi cô vắng mặt một thời gian dài, ba mẹ chắc chắn rất lo lắng. Dù Ueyo chưa bao giờ thổ lộ tình cảm với công chúa trước mặt ba mẹ, nhưng cô tin ba mình đã nhìn thấu mọi chuyện và biết hết từ lâu, chỉ là chưa bao giờ hỏi trực tiếp hay bàn luận về nó mà thôi. Ba, mẹ, hôm nay mọi người đều ở nhà sao? Lom, Blue, đây là mẹ của Lom, người em chưa gặp bao giờ đó. Con chào cô ạ. Yoshita cũng chắp tay chào người trước mặt và ngay lập tức nhận ra nàng chính là công chúa kế vị của vương quốc Medellin. Trong sự ngỡ ngàng, chồng của bà cũng lập tức cúi chào theo lễ nghi. Tham kiến công chúa điện hạ. Chú Watit, không cần phải như thế nữa đâu ạ, con giờ đã không còn là công chúa nữa. Chuyện này là sao, Lom? Sao công chúa lại ở cùng con? Sao cô ấy không ở trong hoàng cung? Đó cũng chính là chuyện con muốn nói với ba mẹ đó ạ. Ueyo quay lại mời Catherine ngồi xuống trước, rồi cô mới ngồi xuống bên cạnh nàng một cách tự nhiên mà không hề có khoảng cách nào, không ngần ngại nắm chặt tay nàng, rõ ràng đã quen với sự thân mật này. Nhưng, ba cô vẫn nhìn chằm chằm vào họ, có vẻ không thoải mái với hành động này, còn mẹ cô thì có vẻ ngơ ngác, không biết nên làm thế nào mới phải. Trước khi trở về Thái Lan, con và Blue đã kết hôn ở Medellin rồi. Chúng con đã đăng ký kết hôn hợp pháp, xin lỗi ba mẹ, chúng con đã không thông báo trước. Chuyện này là sao hả? Blue đã từ bỏ tước hiệu hoàng gia, cô ấy không còn là công chúa nữa mà chỉ là một công dân bình thường ở Medellin. Vì thế, con và Blue mới có thể kết hôn. Con hy vọng ba mẹ sẽ hiểu và chấp thuận tình yêu của chúng con, vì con yêu Blue rất nhiều. Con xin lỗi vì đã không báo trước với chú Watit. Không còn là chú Watit nữa, con nên gọi ba mẹ là ba mẹ mới phải chứ. Con phải gọi cô chú là ba mẹ à? Đúng rồi, đương nhiên phải gọi là mẹ, con giờ đã là con dâu của mẹ rồi. Catherine quay sang cười đáp lại mẹ của Ueyo, người mà nàng nhận ra còn dễ chịu hơn nàng tưởng. Sau đó, nàng lại nhìn đại tướng cảnh sát Watit, người vẫn im lặng và vẻ mặt nghiêm nghị. Ông có vẻ vẫn đang suy nghĩ nghiêm túc và chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về cuộc hôn nhân của nàng và Ueyo. Điều mà họ mới chỉ nói với gia đình thời điểm này.
Lom, con có biết làm thế là sai không? Ba không thể chấp nhận được. Ba, nhưng ba luôn biết mà. Dù ba chưa bao giờ nói trực tiếp với con, nhưng con biết ba đã biết con yêu Blue từ trước rồi. Đúng, ba biết, mẹ con cũng biết, ai mà không biết chứ. Con thậm chí còn sẵn sàng hy sinh cả mạng sống để bảo vệ con bé mà. Vậy tại sao ba không thể chấp thuận chứ? Con và Blue yêu nhau, nên chúng con mới kết hôn. Điều gì khiến ba không chấp thuận? Chính là con đã làm mọi việc mà không hỏi ý ba mẹ. Con nghĩ con có thể tự ý quyết định tất cả mà không có sự tồn tại của ba mẹ sao? Ueyo lập tức im bặt, cười bối rối sau khi bị đại tướng cảnh sát Watit trách mắng một trận vì cái thói tùy tiện làm theo ý mình, tự quyết định mọi thứ. Ngay cả công chúa Catherine còn thông báo tin vui này cho hoàng tử Carol, chỉ có lý do khiến Ueyo bị mắng chính là vì không báo trước cho ba mẹ. Huống hồ chi là những chị em họ của cô, mọi người mà biết tin này chắc sẽ rất giận cô cho mà xem. Dù có thế nào đi nữa, ngay cả khi công chúa Catherine từ bỏ danh phận hoàng gia, con vẫn phải tôn trọng đúng mực, giống như trong gia đình chúng ta. Mặc dù các con đã kết hôn ở Medellin rồi, nhưng ở Thái Lan vẫn phải làm mọi thứ một cách chính thức và rõ ràng. Con hoàn toàn đồng ý với ý kiến của ba Watit. À, công chúa, Blue. Ba cứ gọi con là Blue được rồi, không cần dùng kính ngữ đâu ạ. Ba sẽ tổ chức lễ cưới cho con và Lom ở tại Thái Lan. Ba mẹ cũng rất vui khi con trở thành thành viên trong gia đình chúng ta. Cảm ơn ba, mẹ. Blue, em sang đây trốn một lát đi. Lom sao lại bảo em trốn ở đây chi vậy? Để tạo bất ngờ cho mọi người thôi à. Cẩn thận đấy, nếu chị em của Lom mà nổi giận, em sẽ không giúp đâu đó. Lom chỉ muốn để em thấy mọi người thương em nhiều đến nhường nào thôi, đặc biệt là Phai, em ấy chắc chắn sẽ bộc lộ cảm xúc rõ rệt, giống như cái tên của em ấy vậy, sẽ như kiểu sắp bùng nổ, đó. Ueyo và vợ cô đã bàn bạc xong khi các chị em cô đã biết cô trở về Thái Lan, tất cả đều vội vàng đến thăm với vẻ lo lắng. Nhưng cô lại bất ngờ công bố một tin vui ngoài sức tưởng tượng, cô sắp tổ chức lễ cưới và thậm chí còn nói với Phai rằng tình yêu mới của cô không phải công chúa Catherine. Kết quả là, cô em họ đã gần như hét vào tai cô qua điện thoại, tức giận tuyên bố sẽ đến tận nơi để chất vấn cô. Bởi vì Phai luôn là người ủng hộ mạnh mẽ tình cảm giữa cô và công chúa Catherine, hơn hết là luôn mong mỏi họ sẽ đến với nhau. Khác với chị Dean và chị Nam, Phai luôn khuyến khích cô dũng cảm theo đuổi tình yêu của mình, trong khi hai chị gái của cô thì thường xuyên nhắc nhở cô phải đối diện với thực tế. Hình như họ đến rồi. Blue, em trốn ở đây đi, khi nào chị gọi thì em hẵng ra nha. Em biết rồi. Catherine thở dài lắc đầu, nhưng liệu nàng có sẵn lòng phối hợp không? Câu trả lời rõ ràng là có. Nàng vẫn muốn nghe theo sự sắp xếp của Ueyo và tham gia vào kế hoạch bất ngờ này, bởi vì nàng cũng muốn xem Khôn Phai sẽ nổi giận như thế nào như lời Ueyo đã nói. Lom, chuyện sắp kết hôn của em là thật à? Chị Dean, Lom không phải sắp kết hôn, mà là đã kết hôn rồi. Khôn Lom kết hôn từ khi nào vậy? Là kết hôn ở Medellin, Khôn Rose, vì vợ của em theo đạo Công giáo, nên chúng em phải tổ chức hôn lễ theo nghi thức Công giáo. Ueyo tự hào trưng ra chiếc nhẫn bạc trên ngón áp út tay trái của mình, mặt đầy vẻ kiêu hãnh, còn biểu cảm ngạc nhiên của chị Dean và Khôn Rose khiến cô không thể kiềm chế mà muốn tiết lộ sự thật. Dẫu vậy, cô vẫn đang chờ đợi người quan trọng nhất, nhưng người đó vẫn chưa đến. Phai. Dù là người nóng lòng nhất, nhưng lại là người đến muộn nhất, khiến cô lo lắng không biết công chúa của mình sẽ phải đợi lâu quá không. Nếu Lom đã quyết định như vậy rồi, thì chị cũng chúc mừng em. Ngày đó chị thấy Lom đau khổ lắm, không ngờ lại có thể vượt qua nhanh đến vậy. Cuộc sống mà, phải bước tiếp chứ. Nữ sĩ quan cảnh sát thông minh đáp lại một cách nhẹ nhàng với thái độ như thể đã nhìn thấu cuộc đời, dường như không bận tâm đến tất cả những gì đang xảy ra. Trong khi mọi người đang bối rối không hiểu chuyện gì, thì người cô đang chờ đợi cuối cùng cũng xuất hiện đúng thời điểm căng thẳng này. Chị Lom, Phai, mặt em sao lại không vui vậy? Lom, chị giấu công chúa ở đâu rồi? Chị định kết hôn với ai hả? Chị như thế này làm sao có thể xứng với công chúa chứ? Chị chỉ học cách chấp nhận thực tế thôi. Vậy thì những gì chị làm trước đây là gì? Chị bảo vệ công chúa hết lòng, trải qua biết bao nhiêu khó khăn, chỉ vì cô ấy không yêu chị lại dễ dàng tìm một người khác để vượt qua sự thất tình đó mà coi được sao? Ai nói chị kết hôn vì thất tình? Chị kết hôn vì chị rất yêu vợ chị nha. Không ai được phép làm chị dâu em chỉ có hai người chị dâu thôi, đó là chị Rose và Khôn Lada. Ueyo không thể nhịn được cười, hoàn toàn thất bại trước sự cố chấp của Aizima. Em ấy thật sự là hộ vệ trung thành của công chúa Catherine, luôn bảo vệ vị trí của nàng bằng mọi giá. Khi thấy em gái sắp phát điên tới nơi, thì Ueyo vội vàng tiết lộ sự thật, sợ rằng Aizima sẽ bốc hỏa thật sự mất. Em yêu, em có thể ra ngoài rồi. Cảm ơn Khôn Phai vì đã luôn bảo vệ tôi. Công chúa Blue. Tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn về người bước ra cuối cùng, người vừa đứng im lặng bên cạnh và lắng nghe tất cả mọi cuộc trò chuyện. Chỉ vì yêu cầu của người yêu, nàng mới không ra ngoài sớm. Catherine nhìn Ueyo với ánh mắt đầy bất lực, trong khi Ueyo thì cười mãn nguyện. Rõ ràng rất hài lòng với trò đùa vừa rồi của mình. Chuyện này là sao? Sao công chúa Blue lại ở nhà Lom chứ? Tipperfa hỏi, vẻ vô cùng bối rối. Chúng em đã kết hôn ở Medellin rồi, Khôn Rose. Kết hôn rồi á? Để em chính thức giới thiệu với mọi người, công chúa của em. Ueyo tự hào tuyên bố. Blue là vợ của Lom.
Chương 20. Ngọn gió mang tình ta đến cõi vĩnh hằng. Lom, cái này là gì vậy? Mực nướng á, Blue có muốn thử không? Oyo mỉm cười nhìn vợ mình, thấy Catherine hào hứng gật đầu đồng ý, phấn khích muốn được thử những món ăn đường phố. Khi cô đưa Catherine đi dạo chợ đêm Hua Hin, họ không chỉ thưởng thức đủ các loại món ăn, mà còn chọn lựa những bộ quần áo và phụ kiện mình yêu thích. Có nước chấm hải sản và nước chấm dành cho trẻ nhỏ, em thích chọn loại nào? Em có thể ăn cay, chỉ là không thể ăn quá cay thôi. Vậy Lom yêu cầu cửa hàng lấy luôn 2 loại nước chấm nhé. Catherine nhìn chằm chằm vào các món ăn hấp dẫn trên các sạp hàng ven đường, cảm thấy món nào cũng rất hấp dẫn. Đây là lần đầu tiên tôi có cơ hội dạo phố ở Hua Hin với tư cách là một công dân bình thường, tận hưởng cuộc sống giản dị. Tất cả mọi thứ cứ như lời Lom đã hứa, rằng nếu cuộc nổi dậy lắng xuống, cô ấy chắc chắn sẽ dẫn tôi đi du lịch. Và bây giờ, chúng tôi cuối cùng cũng đã có thể như một cặp đôi bình thường, tận hưởng những khoảnh khắc này cùng nhau. Không ai nhận ra tôi, không ai biết tôi từng là công chúa kế vị cao quý của vương quốc Madeline. Hiện tại, tôi đang nắm tay người mình yêu, sống một cuộc sống giản dị. Cuộc sống bình thường không có gì đặc biệt xảy ra, nhưng nó lại khiến tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Chỉ vì tôi đã có Lom ở bên cạnh. Mua được rồi nè, em ăn thử đi, nếu ngon, chúng ta sẽ mua thêm. Có thể vừa đi vừa ăn không? Được chứ? Catherine nhìn đối phương đồng ý một cách yêu chiều, rồi nhận thấy Oyo chăm sóc mình từ từng chi tiết nhỏ nhất, chẳng hạn như trước khi đưa cho nàng cây xiên che nhọn, Oyo sẽ gập đầu cây xiên lại để tránh làm nàng bị thương khi ăn. Oyo dường như đã quen với nhiệm vụ bảo vệ công chúa, luôn chăm sóc nàng từng ly từng tí, từ những việc nhỏ đến những việc lớn, không thiếu thứ gì, khiến nàng luôn cảm thấy ấm áp và an tâm. Dù hiện tại nàng đã từ bỏ danh phận công chúa, nhưng người yêu của nàng vẫn mãi là người bảo vệ nàng từng phút từng giây. Giống như cách Oyo mỗi ngày biến Blue trở thành một nàng công chúa thực sự. Có ngon không? Ngon lắm. Blue ăn ngon đừng để dính bẩn nha. Lần này, Lom không thể giúp em lau miệng được. Oyo nhìn vợ, vẻ mặt tiếc nuối, chỉ có thể đưa khăn giấy cho nàng lau đi vết bẩn ở khóe miệng. Mặc dù cô thích dùng cách khác, chẳng hạn như hôn trực tiếp lên vết bẩn, nhưng vì đây là nơi công cộng, cô không thể quá ngọt ngào để tránh bị người khác nhìn thấy. Lom cũng thử đi. Ngon quá. Khoác lác, Lom còn chưa nhai nữa là. Chỉ cần là Blue đút, cái gì Lom ăn cũng thấy ngon hết. Vậy Lom ăn nhiều vào đi. Blue, từ từ thôi, đừng đút miếng to quá chứ. Catherine không thể không bật cười trước sự ngăn cản lúc nghe thấy Oyo nói trong khi miệng cô ấy đầy ắp thức ăn đến mức không kịp nhai nuốt. Lom không phải nói là rất ngon sao? Ngon, nhưng cho Lom miếng to như vậy, em vì còn muốn thử các sạp khác lại để Lom dọn dẹp hết cái đống này. Là người vợ, hiền thục, Oyo lại nhận lấy túi mực nướng từ tay Catherine, như thường lệ, cô đảm nhận việc ăn hết các phần còn lại. Catherine ăn một nửa thì đã hứng thú muốn thử các món khác, nói là ăn một nửa, chứ thực ra phần lớn là Oyo buộc phải ăn hết. Nhưng, nếu hỏi Catherine muốn gì, thì dù là sao trên trời hay mặt trăng, Oyo đều sẽ tìm cách hái cho nàng. Chỉ cần người yêu lên tiếng, cô luôn sẵn sàng không chút do dự. Còn những chuyện nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày, hai người đã quá quen với việc chiều chuộng nhau. Thậm chí không biết ai là người chiều chuộng ai nhiều hơn nữa đó. Chỉ vài ngày nữa thôi chúng ta sẽ tổ chức đám cưới ở Thái Lan rồi. Nếu ra ngoài ăn uống muộn thế này, Lom sợ váy cưới sẽ không vừa mắt. Ý Lom là nói Blue béo á hả? Không phải, Lom là đang nói mình ấy chứ. Catherine nhìn chằm chằm người yêu, rõ ràng ngày nào cũng ở bên nhau, mỗi sáng thức dậy, điều đầu tiên họ nhìn thấy chính là gương mặt của đối phương, buổi tối cũng ôm nhau mà ngủ, nếu có thay đổi nhỏ về thân hình, nàng nhất định đã nhận ra. Nhưng, Oyo vẫn giữ được vóc dáng đẹp, không có dấu hiệu tăng cân chút nào cả. Lom đâu có béo đâu, nhìn Lom rất khỏe mạnh, thân hình còn rất săn chắc nữa. Em thích thân hình Lom bây giờ hay là thích kiểu béo béo hơn? Lom sẽ cố gắng, béo, thêm, để em có thể ôm thoải mái hơn. Em đã nói rồi, dù Lom có thế nào đi nữa, em vẫn yêu. Vậy cho nên, Lom hãy sống đúng với bản thân và làm những gì mình muốn đi. Vậy chúng ta thử hết tất cả các món ăn trong chợ đêm đi. Nếu em ăn không hết, thì Lom sẽ ăn nốt. Ngay cả khi cuối cùng có trở thành một hộ vệ to béo, Oyo vẫn sẵn lòng tiếp tục, bật chế độ chiều chuộng vợ, và yêu thương công chúa Catherine của mình hết mực. Hôm nay Khun Blue xinh đến mức đáng kinh ngạc đó. Khun Lom chắc chắn sẽ phải trố mắt nhìn cho mà xem. Không đâu, Khun Rose, Lom đã thấy em mặc váy cưới rồi, lúc chúng em cùng đi chọn váy cưới. Đi thử váy cưới và ngày cưới chính thức là hoàn toàn khác nhau mà. Sau khi trang điểm, làm tóc và chuẩn bị kỹ lưỡng, Khun Blue tỏa sáng rực rỡ như một công chúa cao quý vậy đó. Lada cũng đồng ý với chị Rose, mặc dù Khun Blue nói giờ chỉ là một công dân bình thường, nhưng nhìn kiểu gì cũng vẫn thấy Khun Blue mang nét đẹp thanh thoát và cao quý, hệt như một công chúa bước ra từ cung điện hoàng gia vậy. Thế thì Blue phải cảm ơn Khun Rose và Khun Lada rồi, vì hai người đã giúp đỡ Blue rất nhiều trong việc chuẩn bị cho lễ cưới. Catherine cảm kích nói với Tipperfa và John Lada, cảm ơn vì họ đã giúp đỡ nàng rất nhiều trước ngày cưới. Là những người đã có kinh nghiệm trong việc chuẩn bị hôn lễ, họ đã bỏ rất nhiều công sức vào việc này. John Lada và Apo thì chịu trách nhiệm trang trí hội trường lớn của khách sạn Watin Group ở Hua Hin như một đại sảnh trong cung điện hoàng gia, khiến nó trông hệt như cung điện hoàng gia thu nhỏ, nơi mà nàng từng sinh sống. Là bạn bè của nhau, đương nhiên phải giúp đỡ nhau rồi.
Mặc dù Catherine từng trải qua đau khổ khi tin tưởng người khác, chẳng hạn như Grace mà nàng coi là bạn bè và gia đình, cuối cùng vẫn phản bội nàng, thậm chí còn muốn sát hại nàng. Chính vì thế, trong những tháng ngày qua, nàng đã trở nên rất cảnh giác với những người xung quanh. Không dễ dàng tin tưởng ai. Tuy nhiên, Khun Rose, Khun Lada và gia đình Watinwanik lại là những ngoại lệ, khiến nàng mở lòng và tin tưởng họ như một gia đình thực sự. Em thật may mắn khi có những người bạn như Khun Rose và Khun Lada. Nhưng điều may mắn nhất vẫn là có Lom bên cạnh, người yêu và cũng là vợ hợp pháp của nàng. Lom, sao mà vui quá vậy? Nghe nói đây là lễ cưới lần 2 của chị ha. Những kẻ không có tình yêu thì sẽ chẳng bao giờ hiểu được đâu nhỉ, đúng không chị Din, chị Nam? Nhưng hai chị không thể phóng đại như Lom được. Kasama lên tiếng với chút giễu cợt, nhìn Ueyo cười tươi không ngừng trong ngày trọng đại của mình, vẻ mặt ấy tràn ngập hạnh phúc. Đây là lễ cưới lần thứ 2 của con bé, được tổ chức rất long trọng, cũng mời nhiều khách mời cùng đến chung vui. Bao gồm cả họ hàng bên gia đình Ueyo, gia đình Watinwanik và các đồng nghiệp trong ngành cảnh sát, mọi người đều đến để chúc mừng lễ cưới của Trung úy, bởi chẳng ai ngờ cô ấy thực sự có thể đến được như ngày hôm nay. Vì Lom hiện giờ đang bị bao vây bởi hạnh phúc đó. Có mà đi ngủ em cũng chẳng dám nằm nghiêng nữa là, sợ hạnh phúc sẽ chảy từ tai ra ngoài mất. Cảm giác yêu đương thú vị chỗ nào vậy? Từ nhỏ tới giờ, Phai chưa từng cảm thấy có gì hấp dẫn cả. Aizima bĩu môi, nhìn quanh buổi hôn lễ ngập tràn trong bầu không khí ngọt ngào, dù là tình cảm của chị Din và chị Nam đã thành công, hay chị Lom chuẩn bị bước vào lễ đường trong vài phút nữa, cô ấy vẫn chẳng thể nào hiểu được về cái gọi là ngọt ngào trong tình yêu. Tình yêu không như Phai nghĩ đâu, không phải là vô nghĩa hay làm khổ đời người. Như chị này, từ khi gặp Lada, cuộc sống của chị thay đổi hoàn toàn, giờ vui vẻ hơn trước nhiều rồi, mặc dù trước đó chỉ biết lao đầu vào mỗi công việc. Chị cũng vậy, kể từ khi ba mẹ qua đời, cuộc sống của chị chẳng có mục đích gì, mỗi ngày cứ thế trôi qua. Nhưng cho đến khi Rose bước vào cuộc đời chị, cho chị một lý do để sống, cho chị một thứ để bảo vệ. Tình yêu của Rose đã lấp đầy cuộc đời chị, khiến bọn chị mỗi ngày đều chỉ muốn trở thành niềm hạnh phúc của nhau. Xin lỗi chị Din, chị Nam, nhưng bây giờ không phải là lúc khen vợ của hai chị đâu. Hôm nay là đám cưới của Lom và Blue, phải để chúng em làm nhân vật chính chứ. Thôi dùm em đi, những lời ngọt ngào này nghe đến phát chán rồi. Em quyết định độc thân suốt đời, sẽ làm một cô yêu chiều cháu gái cháu trai cho thật tốt. Aizima không nhịn được nữa ngắt lời câu chuyện của các chị em, đứng dậy rời khỏi phòng trang điểm cô dâu, rõ ràng là không thể chịu nổi những câu chuyện tình yêu ngọt ngào này nữa. Ueyo nhìn theo bóng dáng Aizima, rồi quay sang nhìn Kasama, thấy chị ấy không thể nhịn cười, còn Apo thì lắc đầu. Thể hiện chút lo lắng đối với cô em út của họ. Còn một người nữa thôi, thấy lo quá, không biết cô em nhỏ Phai của chúng ta có thể kết hôn được hay không nữa. Ca này khó đó, chị Din, em trước đây cũng không thích yêu đương, nhưng khi gặp được tình yêu, em vẫn sẽ mở lòng chấp nhận. Còn Phai thì hoàn toàn chống đối với tình yêu, em ấy chỉ vui vì tình yêu của người khác, nhưng nếu là của mình thì Phai ghét tình yêu hơn ai hết. Có lẽ là vì chuyện của chú Akani mà Phai ghét tình yêu. Nhưng Lom tin một khi Phai gặp được tình yêu, dù em ấy có ghét hay muốn tránh xa thế nào, cũng sẽ không thể thoát khỏi được đâu. Cũng giống như cô trước đây, từng cố gắng bỏ qua tình cảm không tương xứng, tình yêu dành cho công chúa Catherine, nhưng Ueyo luôn cảm ơn sự kiên trì của mình, sẵn sàng hy sinh mọi thứ để theo đuổi tình yêu ấy. Mặc dù từng trải qua đau thương và trái tim tan nát, nhưng bây giờ hai người đã cùng nhau vượt qua tất cả, cùng nắm tay đi chung trên con đường tình yêu trong tương lai. Lom trông còn căng thẳng hơn cả em nữa đó. Blue, đừng nói cho ai biết, không thì Lom sẽ bị trêu đến điên mất. Catherine mỉm cười nhẹ nhàng, nhìn thấy Ueyo có vẻ ngượng ngùng, nhất là khi nàng nhận ra bàn tay Ueyo đang siết chặt tay mình, và cái dùng mình nhẹ của cô tiết lộ sự căng thẳng trong lòng. Cả hai nắm tay nhau bước lên sân khấu phía trước, từng bước đi trên thảm đỏ, tiến về phía cuối. Lễ cưới hôm nay lấy cảm hứng từ chủ đề chuyện cổ tích, khiến Catherine cảm thấy mình lại trở thành công chúa hoàng tộc, mặc dù giờ đây nàng đã không còn là công chúa nữa. Nàng khoác trên mình một bộ váy cưới trắng tinh khôi, từng chi tiết nơi chân váy đều tinh tế và vô cùng đẹp mắt. Còn người yêu của nàng, thì vẫn là người ân cần giúp nàng giữ váy, sợ nàng sẽ vấp ngã. Dù vẻ đẹp này mang lại chút phiền toái, nhưng chẳng sao cả, vì bên cạnh nàng luôn có người yêu thương, chăm sóc nàng từng ly từng tí. Trước mặt nàng, Ueyo mặc bộ vest nữ màu đen rất vừa vặn, tạo sự đối lập hoàn hảo với chiếc váy cưới của Catherine. Trong tiếng vỗ tay của các khách mời, mọi người đều chúc phúc cho đôi uyên ương. Gia đình của Ueyo cũng tụ họp đông đủ tại đây. Dù hôm nay, gia đình Catherine không thể đích thân đến để chúc mừng như lúc Carol có mặt chúc mừng nàng khi cả hai còn ở Medellin, nhưng Catherine không cảm thấy cô đơn hay thiếu thốn gì, bởi vì thái độ của ba mẹ Ueyo dành cho nàng rất chân thành và thân thiện. Họ đối xử với nàng hệt như con gái ruột của mình vậy. Tại sao em không muốn đổi nhẫn mới vậy? Vì em thích chiếc nhẫn này. Nhưng đây chỉ là một chiếc nhẫn bạc bình thường, không có kim cương, không thích hợp với em. Chiếc nhẫn này tiện để đeo hàng ngày mà. Đối với em, nó mang một ý nghĩa rất đặc biệt, không thể thay thế. Trong chiếc nhẫn này chứa đựng tình yêu rất lớn của Lom. Ueyo nhẹ nhàng hôn vào bàn tay của Catherine. Ánh mắt tràn đầy yêu thương, sau đó cô ngẩng đầu lên đối diện với ánh mắt Catherine, không cần lời nói, trái tim hai người đều hiểu.
Chiếc nhẫn em đeo cho Lom cũng vậy, nhưng em không để tình yêu của mình ở đó. Vậy tình yêu của em để ở đâu rồi? Em giữ nó trong trái tim Lom. Catherine nhẹ nhàng chỉ vào ngực Ueyo, đáp lại câu hỏi của cô ấy. Nàng đặt chọn tình yêu của mình trong trái tim đối phương, sẵn sàng trao cả cuộc đời mình cho cô ấy. Từ khi quyết định từ bỏ mọi thứ, sống chung với cô ấy đến hết đời, Catherine chưa bao giờ hối hận. Bây giờ, Lom thật muốn hôn em. Những chuyện này vốn phải nên làm thường xuyên rồi, Lom không cần ngại đâu. Giây phút nàng công chúa của mình mở lòng, Ueyo liền nhẹ nhàng đặt một nụ hôn lên môi Catherine, khép lại một ngày trọng đại của họ. Đây là nụ hôn diễn ra trong lễ cưới, dưới sự chứng kiến của rất nhiều khách mời, không phải là kiểu hôn cuồng nhiệt gây ghen tị cho những người độc thân, mà là một nụ hôn nhẹ nhàng, dịu dàng, như một lời thì thầm bày tỏ sự quý trọng và yêu thương hết mực mà Ueyo dành cho Catherine. Đúng như dự đoán, những lời trêu đùa ngay lập tức vang lên, đặc biệt là đến từ cô em út Aizima, người thể hiện rõ sự khó chịu hơn ai hết. Biểu cảm của cô ấy không giấu được sự kháng cự đối với bầu không khí ngọt ngào này, dù thật lòng cô ấy vui mừng cho hạnh phúc của Ueyo và Catherine. Nhưng không thể giả vờ không khó chịu. Ueyo nhẹ nhàng chạm vào tay vợ, ra hiệu Catherine cùng nhìn phản ứng của Aizima. Blue, nhìn kìa, Phai đang nhìn biểu cảm của chúng ta đó. Lom và Khôn Phai lúc nào cũng như trẻ con, suốt ngày chỉ biết trêu nhau. Lom phải trả đũa Phai mới được. Lom sẽ làm gì đây? Catherine nghe thấy âm mưu, trả đũa, từ cô vợ sĩ quan cảnh sát của mình, mặc dù có chút do dự, nhưng khi nhìn thấy Ueyo nháy mắt và làm bộ mặt đáng yêu, Catherine cuối cùng vẫn phải mềm lòng, quyết định phối hợp với Ueyo chuẩn bị tặng bó hoa diên vĩ cho Phai, người mà Ueyo muốn trêu chọc. Khôn Phai, có chuyện gì sao, chị Blue? Bọn chị mang hoa đến cho Khôn Phai. Phai lập tức sững người, và chúc Khôn Phai sớm gặp được người mình yêu. Ueyo đứng một bên cười như được mùa, nhìn vợ mình đưa bó hoa cho Aizima, trong khi cô em út chỉ có thể ngượng ngùng nhận lấy, không dám từ chối người chị dâu có xuất thân hoàng tộc, chỉ biết đỡ lấy bó hoa diên vĩ, rồi liếc mắt một cái nhìn Ueyo, như thể ám chỉ sẽ tìm cơ hội báo thù sau này. Chị rất mong đợi cô em dâu út của nhà chúng ta đó nha. Blue, em đang làm gì dạ? Em ở đây ngắm cảnh đêm. Cho Lom xem cùng nhé. Cô dâu xinh đẹp nhẹ nhàng di chuyển, nhường chỗ cho người yêu của mình để cả hai cùng nhau thưởng thức cảnh đêm. Tuy nhiên, tôi lại không đứng bên cạnh mà trực tiếp ôm chặt lấy nàng, đặt cằm lên vai vợ tôi. Như thể hành động thân mật này đã trở thành một phần quen thuộc và khát khao trong cuộc sống của chúng tôi rồi. Rõ ràng có nhiều chỗ lắm, sao Long cứ phải chèn ép em vậy? Có như vậy mới ấm chứ. Phòng này đẹp thật, đúng như Khôn Lada từng giới thiệu. Lom đã đặc biệt nhờ chị Nam sắp xếp cho chúng ta phòng đẹp nhất trong khách sạn này đó. Từ đây còn nhìn thấy sao nữa, bầu trời đêm nay tuyệt quá. Nhưng đối với Lom, không có một vì sao nào đẹp bằng em. Những lời nói ngọt ngào của Ueyo khiến nàng công chúa gần như đã quen với điều đó, Catherine mỉm cười đón nhận mà không tỏ ra quá xấu hổ. Nàng chỉ nhẹ nhàng chạm vào môi Ueyo bằng đầu ngón tay, rồi nói. Em đã kết hôn với Lom 2 lần rồi, sao vẫn chưa bỏ được cái miệng chỉ biết nói lời ngon tiếng ngọt vậy hả? Lom từng nói rồi mà, cả đời này sẽ chỉ nói những lời ngọt ngào với Blue thôi. Không chỉ là lời nói ngọt ngào, nữ sĩ quan cảnh sát dũng cảm này còn thể hiện tình yêu của mình qua hành động. Ueyo nhẹ nhàng hôn lên đầu ngón tay của vợ mình, chuẩn bị tiến tới những cử chỉ thân mật hơn, nhưng Blue sau đó lại cố tình né tránh, nghịch ngợm quay mặt đi. Lom, đừng có nghịch nữa, em đang chuyên tâm ngắm sao mà. Em có thể ngắm sao bất cứ lúc nào mà, còn giờ thì chúng ta làm cái gì đó, thú vị hơn, đi. Đừng, sao đêm nay thú vị hơn? Nhưng giờ là đêm tân hôn, em không định tuân theo truyền thống à? Ở Medellin rồi còn gì, em và Lom đã cùng nhau trải qua đêm tân hôn, sao còn phải làm lại nữa? Catherine rời khỏi vòng tay cô vợ cảnh sát, giả vờ làm bộ mặt nghiêm túc, giọng điệu cũng nghiêm trang khó mà đoán được niềm vui trong lòng nàng. Nhìn biểu cảm thất vọng của Ueyo, Catherine không nhịn được cười. Nhưng, nàng định trêu cô thêm một lúc nữa rồi mới nói ra sự thật, rằng nàng không bao giờ có thể lạnh lùng với Ueyo, dù khi là vợ hay khi còn là công chúa, Ueyo luôn rất biết cách khiến trái tim nàng mềm nhũn, mà nàng thì lại chẳng bao giờ hiểu được lý do vì sao. Kết hôn 2 lần thì phải có 2 đêm tân hôn chứ. Ở Thái Lan cũng có phong tục này sao? Sao chẳng ai nói cho em biết hết vậy? Thì Lom bây giờ đang nói cho em biết đây. Em vẫn là nên đi tắm, không muốn tranh cãi với Lom nữa đâu. Vậy Lom cũng phải tắm chung. Ueyo đi theo sau vợ, nhìn Catherine giả vờ kiên quyết bước vào phòng tắm, rồi đi sát theo từng bước chân cho đến khi gương mặt xinh đẹp dừng lại, quay đầu nhìn cô. Lom định đi theo từng bước của em luôn sao? Biết đâu trong phòng tắm có nguy hiểm, Lom cũng có thể bảo vệ em kịp thời mà. Nếu cho Lom vào, có khi còn nguy hiểm hơn á. Em không cần ai giúp kỳ cọ lưng sao? Nhưng Lom luôn làm những việc ngoài phạm vi của mình. Cho Lom tắm cùng đi mà, Lom đang đau nhức khắp cả người đây này. Nếu được ngâm mình cùng em trong nước nóng, Lom sẽ thư giãn hơn, mệt mỏi cũng sẽ tiêu tan hết. Catherine sau đó nghiêm túc khoanh tay suy nghĩ về lời đề nghị của Ueyo, không chắc liệu mình sẽ chiếm ưu thế hay gặp phải thiệt thòi, nên phải suy nghĩ thận trọng, không thể dễ dàng đồng ý với người thông minh và xảo quyệt như vợ của mình được. Chỉ ngâm nước nóng thôi thì làm sao giảm đau nhức được. Lom, vợ của nàng bắt đầu mếu rồi. Nếu trêu thêm nữa, có lẽ vợ nàng sẽ chuyển sang chế độ bé Lom khóc nhè, mất,
ánh mắt sẽ ngấn lệ vì cảm thấy bị đối xử tệ bạc. Catherine bây giờ mới chịu nói ra sự thật, ngừng trêu đùa và đưa ra một điều kiện trao đổi để trả ơn cho sự giúp đỡ chân thành từ đối phương. Được rồi, cùng nhau tắm, Lom thấy đau ở đâu, em sẽ xoa bóp chỗ đó giúp cho nhé. Khôn Phát Pha, Khôn Win. Thế nào rồi, Khôn Bua, vẫn ổn chứ? Không đúng, giờ chắc phải gọi là Khôn Blue và Khôn Lom mới đúng chứ, nhỉ? Cứ gọi tôi theo cách em muốn, không cần phải thay đổi gì đặc biệt đâu. Catherine nói với giọng điệu thoải mái, tùy ý để mọi người trên đảo gọi nàng và Wayo theo cách họ quen thuộc. Dù gọi là Phát Pha và Win, hay là Blue và Lom. Thì những kỷ niệm trong quá khứ và những kỷ niệm mới mà họ đang tạo dựng cùng nhau, đều là những điều quý giá và đặc biệt nhất. Ba đã kể hết tất cả sự thật cho em rồi, chúng em ai cũng vui mừng khi biết hai người chọn quay lại đảo này để hưởng tuần trăng mật đó. Bởi vì nơi đây lưu giữ những kỷ niệm đối với chúng tôi mới muốn quay trở lại đây hồi tưởng về quá khứ. Tôi, với tư cách là trưởng làng của làng chài, xin chân thành chúc mừng hôn nhân của hai người, Khôn Lom và Khôn Blue. Cảm ơn rất nhiều, Khôn Bun Song. Biết hai người sẽ quay lại đảo này, chúng tôi đã chuẩn bị một buổi lễ chào đón đơn giản. Tất cả các bậc trưởng lão trong làng đều mong muốn tổ chức một buổi lễ chúc phúc truyền thống, thắt dây cầu nguyện để chào đón hai vị. Là lễ thắt dây cầu nguyện trên cổ tay sao? Đúng vậy, Khôn Lom, đây là một nghi thức truyền thống của đảo chúng tôi, mọi người ở đây khi kết hôn đều sẽ tổ chức lễ này. Blue có muốn kết hôn với Lom lần thứ 3 không? Oyo nói xong, Catherine liền không nhịn được cười, Oyo cũng cười và mời nàng tham gia. Nàng còn chưa từng nghĩ đến việc nàng và Oyo sẽ có một lễ cưới lần thứ 3, mà còn là ngay trên hòn đảo biệt lập này. Nhưng khi nhìn thấy người dân ở đây nhiệt tình chào đón họ và sẵn sàng làm chứng cho tình yêu của họ, cả hai không thể từ chối sự chúc phúc tốt đẹp từ mọi người. Dù sao chính nơi đây là nơi đã khiến mối quan hệ của họ thay đổi mạnh mẽ. Được rồi, Blue đồng ý tổ chức lễ cưới cuối cùng tại đây cùng Lom. Lần cưới đầu tiên, tổ chức tại nhà thờ trong làng ở Medellin. Lần cưới thứ hai, tổ chức tại khách sạn Watin Group ở Hua Hin. Và lần cưới cuối cùng, tổ chức trên hòn đảo biệt lập này. Lần này quay lại đảo hưởng tuần trăng mật, Lom và Blue cuối cùng cũng có được ngôi nhà của riêng mình rồi. Mọi người ở đây đều rất thân thiện và nồng hậu đối với chúng ta. Mọi người coi chúng ta là một phần của hòn đảo này, dù chúng ta ở đây không lâu, nhưng có thể nói đây đã là ngôi nhà thứ hai của chúng ta rồi. Bầu không khí ở đây ấm cúng thật. Sau khi hoàn thành tổ chức hôn lễ lần thứ 3 đơn giản nhưng đầy lời chúc phúc, Catherine nói với người yêu của mình. Các bậc trưởng lão trên đảo đã làm lễ thắt dây cầu nguyện cho nàng và Wayo, chúc họ trọn đời trọn kiếp bên nhau, bạc đầu cùng nhau. Bây giờ, tay họ đã được quấn đầy những sợi dây thánh, biểu tượng của lời chúc phúc, trong khi cả hai vẫn nắm chặt tay nhau đi trên con đường quen thuộc và hướng về túp lều tranh. Túp lều nhỏ bây giờ đã trở thành phòng tân hôn ấm áp của họ, đợi họ tận hưởng tuần trăng mật ở đây. Hoặc vào bất kỳ lúc nào trong tương lai, mọi người ở đây đều sẽ chào đón họ trở về nhà. Blue có còn nhớ nơi này không? Tất nhiên em nhớ rồi. Chính cái gốc cây này đã khiến công chúa của Lom bị trẹo chân, hôm nay chính tay Lom sẽ trả thù cho em. Oyo giả vờ hung dữ, đá vào gốc cây trước đây đã làm Catherine bị thương. Nhìn vẻ mặt trẻ con của Oyo, người vợ xinh đẹp liền không nhịn được mà bật cười, cảm thấy thật bất lực trước sự ngây ngô của cô. Dù sau này họ mới biết, Oyo thực ra lớn hơn Blue 1 tuổi, nhưng cả hai đã quen xưng hô với nhau bằng biệt danh rồi, và Blue cũng không muốn gọi cô là Phi Lom. Là ai mà ngay cả gốc cây cũng phải tính toán vậy? Tất nhiên phải tính chứ, Lom sẽ không để bất cứ thứ gì bắt nạt em. Nhưng có ai bắt nạt em đâu, em chỉ thấy có mỗi một người thôi. Ủa, ai vậy, chắc là người đáng ghen tị nhất thế giới nhỉ? Lom, đứng ở đây, cúi xuống chút đi. Sao vậy, Blue lại muốn, ối. Oyo chưa kịp phản ứng đã bị Catherine bất ngờ nhảy lên lưng, giống như hôm đó khi nàng bị gốc cây làm vấp ngã và phải để Oyo cõng về. Ngày đó, cô đã phải mất rất lâu để thuyết phục công chúa cho phép cô giúp đỡ, không như hôm nay, Blue chủ động tiến đến gần. Càng không ngần ngại nhận sự cưng chiều đó từ cô. Không được nói em nặng đấy nhé. Có nặng gì đâu, Blue nhẹ nhất đó. Blue mệt rồi, không muốn tự đi về, Lom cõng em về đi. Vâng, công chúa của Lom, thần thiếp xin làm ngựa của công chúa. Sao lại dừng lại vậy? Lom mệt rồi hả? Catherine hỏi với vẻ hoài nghi, nàng nhận ra Oyo chỉ đi được 10 mấy bước đã đột ngột dừng lại, đứng im không chịu đi tiếp. Rõ ràng vẫn còn khá xa nhà, nếu thực sự mệt hoặc đau chân, sao đối phương không để nàng xuống mà tự đi? Lom chưa mệt, chỉ là hết năng lượng thôi. Ý là sao? Em phải sạc năng lượng cho Lom, muốn về nhà nhanh thì bắt buộc phải như thế. Vậy Blue phải làm gì? Ở đây, Catherine chu môi, mặt tỏ vẻ không tình nguyện khi nhận ra mình lại bị lừa. Oyo đang chỉ tay vào má mình, ra hiệu nàng đến, sạc năng lượng. Cuối cùng, Catherine đành bất lực hôn lên má Oyo mới tiếp tục đi thêm một bước. Lom lại hết năng lượng rồi. Để em tự đi về chắc sẽ nhanh hơn ha. Cho thêm xíu năng lượng nữa đi mà. Lom thật đúng là một người xảo quyệt đó. Thỏa mãn quá. Đi nhanh lên đi. Muốn về nhà sớm thì em phải nạp thêm năng lượng cho Lom đó. Đừng có lười nữa, nếu không tối nay Lom ra ngoài mà ngủ đi. Được rồi, Lom thua rồi, em yêu đừng giận. Cả một đoạn đường,
Không biết là nụ hôn của Catherine trên má Wayo hay là bước chân của họ nhiều hơn. Nàng không nhịn được lại hôn thật mạnh lên má cô đầy sự yêu chiều và bất lực, cho đến khi họ cuối cùng cũng đến trước cửa lều, suốt cả quãng đường đều vang lên tiếng cười vui vẻ của cả hai. Đây là những khoảnh khắc hạnh phúc trong cuộc sống thường ngày của chúng tôi, như thể đồng hồ vẫn tiếp tục quay theo nhiệm vụ của nó. Nhưng, điều làm cho những khoảnh khắc này trở nên đặc biệt, chính là tình yêu của chúng tôi. Nếu đây là cái kết của một câu chuyện tình yêu giữa công chúa cao quý và hộ vệ trung thành vượt qua các tầng lớp xã hội, thì tình yêu này, trải qua vô số sự kiện, dù là vui mừng, đau khổ, cô đơn, rung động hay là nước mắt, câu kết vẫn không thể là gì khác mà chỉ có thể là công chúa Catherine và hộ vệ Wayo cuối cùng cũng hạnh phúc bên nhau.